bảo nợ cái số tiền này cũng không thấy nói cho bác biết đâu. Bây giờ mình có cái gì đâu, tài sản của mình hay có mỗi một cái lều đây này. Còn đấy khoản nợ đấy thì cứ để đấy, thì con với mẹ con thì khá lo lắng, không xoay sở để mà trả cho mẹ. Thì cũng tại mẹ của cậu ấy hay ăn chơi nhiều, thế bây giờ mới cho các cậu khổ thế này, nợ nần nhiều thế này. Con ơi, mấy thế rồi, hay là chú phải con mình đi chặt chuối nhỉ? Con ơi, mẹ chồng của con ấy, ngồi với mẹ đấy, chắc mẹ nghĩ mẹ chồng của con như thế nào ấy, nó khó đấy này. Mẹ không sai đâu, nó lăn đi lăn lại. Chắc mẹ chồng của con nghĩ là con út ở dưới này cũng cờ bạc, rượu chè cờ bạc thì họ cũng về thu nhà hết rồi. Thì lên trên này để về ở với các con, phải chồng con phải ly hôn con rồi. Nó nghĩ quá, khó quá, nó buồn quá, sáng nó đi bảo đi ra ngoài đi chơi bạn bè ngoài làng kia rồi, không ở nhà đâu. Mẹ nhìn cũng thấy thương nó, cả đêm nó không ngủ được đâu, ngủ với mẹ ấy. Cứ làm đi làm lại, làm cả mẹ cũng không ngủ được. Sáng sớm nó đòi đi rồi, đi chơi rồi. Bà tôi thấy buồn quá, tôi ra ngoài chơi này cho thoáng người một tí đã. Thế thì mẹ nói bà là thế thì bà đi thì cứ đi thôi, một tí gà với vịt thì tí hai mẹ con các thái chuối nuôi, các đi chặt chuối gánh về để thái nuôi vịt cũng được. Thế bà bảo thế thì bà đi nhá. Đi rồi, nghĩa là bà đấy thì con út này hiểu cờ bạc thế này, lên đến đây để thấy các con ly hôn thế này, mẹ nghĩ là bà đấy cũng khá buồn đấy. Với lại thì nếu bà đấy không có nhà ở đấy thì nếu lên đây thì các con tuy rằng các con đã ly hôn nhưng mà con cũng phải cho bà đấy ở đây nhé. Không nên cũng trước mình cũng gọi là mẹ chồng. Bây giờ tuy rằng chồng con bỏ rồi mà con phải nghĩ lâu dài nữa, con phải cho bà ở đây nhé. Nó có ăn bao nhiêu đâu. Với lại đêm hôm á, mẹ con mình đi làm, nó còn giúp mẹ con mình nuôi vịt, hái chuối nuôi vịt này, mình cũng đỡ một phần việc. Thế nhá con nhé.
trong kia có mía còn thế lắm rồi, con bị chặt một hai bó về ngâm để những hôm Tết mình gói bánh á. Đấy con ơi,
chỗ này. Con bán lên chân mẹ này, ui dây rồi, đúng. Này con xem chân của con nhá. Đây, cắn tay mẹ đây này. Khu này có bán nhiều thật nhỉ. Đây. Chặt thêm không? Con ăn chút cắt nhỉ. Cái đồ đâu? Con gói nhiều một tí con ạ. Cái con báo kia nữa, con báo lắm, đưa lên trên của mẹ mình. Để chuyển tay cho con cuốn. Con mẹ đấy, nặng quá, chặt ra ấy.
phụ ơi đi được xa quá đi được hai đứa đây của con được hai đứa để đến đứa con thấy mẹ không? Cây của con dài quá. con ơi con mở cửa đi mời đứa cháu cháu đến khu lái à cháu mời đi hôm nay con vừa đi chặt thế gì mệt quá thì nghỉ ngồi nghỉ Có hai mẹ con ở nhà thôi à? Vâng. Con gửi bác đi đâu? Anh Hằng ấy đi đâu rồi bác? Hàng thì nói ra thì cháu chưa biết à. Nó ly hôn con gái của bác rồi, nó bỏ rồi. Bây giờ không ở đây đâu. Cái tiền gốc của lãi ngân hàng này á thì anh Hằng vay thì bây giờ ai trả bác? Hai vợ chồng bỏ nhau thế này. Đấy là bác không biết. Thế con gái lúc hai vợ chồng con bỏ nhau thì cái số tiền ngân hàng thì chồng con bảo con giả hay là chồng con giả đấy, con cũng không biết à. Cái này thì bây giờ có đây nhỉ cháu nhỉ, bây giờ mới hai mẹ con bác thì chắc không giả được đâu, thì con rể đã bỏ con gái của bác rồi, bây giờ bác chắc bác không giả được vì chú vay là của con rể vay thôi. Cái tiền lãi này là cái tiền này là anh Hằng với lại con gái của bác ấy là hai vợ chồng đi vay. Còn vay thì bây giờ anh ấy hai vợ chồng bỏ nhau rồi thì bây giờ thì vợ phải trả thôi bác. Cái này thì bác cũng không biết được, nhưng mà bác nghĩ là bây giờ mỗi hai mẹ con bác ấy thì trả thì không có tiền cháu ạ. Thì trước chưa bỏ nhau thì con hàng thì đi làm thì bác với con gái của bác ấy vẫn đi kiếm tiền hàng kiếm ấy bán để nộp tiền lãi cho, nhưng mà bây giờ con rể đã bỏ con gái của bác rồi, bây giờ mẹ con mình, mỗi hai mẹ con mình thì chắc không kiếm được bằng đấy tiền giả cháu ạ. Thế bác cái khoản nợ này bây giờ ai chịu trách nhiệm hả bác? Nợ cả gốc cả lãi thì cũng vào 3 tháng rồi còn chưa nộp tí nào cơ bác ạ. Bây giờ cái khoản vay ấy của anh Hằng ấy, bây giờ cả gốc lẫn lãi là cũng đến hạn trả rồi bác ạ. Đến hạn rồi hả cháu? Thế bây giờ tính thế nào con? Cháu ơi, cháu thông cảm cho hai mẹ con bác nhé. Thì cái khoản vay này thì cũng đến cháu nói thì bác cũng hiểu rồi, đến lượt trả rồi, nhưng mà bây giờ thì chồng của con gái đã bỏ nhau rồi thì bây giờ bác bảo bác giả thì bác cũng không kiếm đâu ra bằng đấy tiền, thì chắc chuyển cho chồng con gái giả thôi. Thì bác là mỗi hai mẹ con bác thì không biết kiếm đâu ra tiền nữa, còn đêm ban ngày đi kiếm được một ít xong là chúng mua thức ăn nữa thì cũng chả có gì đâu cháu ạ. Cháu ạ, cái con rể của con gái của bác ấy thì lúc bảo nợ cái số tiền này cũng không thấy nói cho bác biết đâu. Vâng, thế cháu cố gắng thông cảm cho hai mẹ con bác nhé. Bác là cái là việc của gia đình bác, còn cháu chỉ biết làm việc theo trong ngân hàng thôi. Cháu chỉ biết đến tháng đến kỳ thu lãi là cháu đi thu thôi, còn cái cháu không biết đâu.
Nếu mà gia đình bác không trả được ấy, cả gốc lãi ấy, thì bọn cháu chỉ giải quyết theo pháp luật thôi bác ạ. Nhưng cái này là con rể của bác vay, bác thì bác không biết. Mà cháu xem ở trong hồ sơ ấy thì thấy con rể của bác với lại con gái ấy, của bác là đứng tên vay anh Hàng với chị với vợ anh ấy. Thì bác vẫn biết là hai vợ chồng các con vay, nhưng mà bây giờ chúng nó bỏ nhau rồi làm thế nào cháu? Cháu rất hiểu hoàn cảnh mà bên ngân hàng bọn cháu ấy là phải thu xếp cả lãi và gốc để trả cho ngân hàng, còn bọn cháu thì cũng chỉ làm theo luật của ngân hàng thôi. Con bây giờ con tính thế nào? Cả gốc là 100 triệu, còn 3 tháng lãi nữa thì bây giờ mẹ con mình kiếm đâu ra 100 triệu. Dạ. Thế bây giờ bác cũng, hai mẹ con bác cũng hoàn cảnh quá, không giả được cháu, thì bây giờ chắc là bác đưa cháu đến xuống gặp con rể của bác thôi. Không thì hai mẹ con tiền nhiều thì hai mẹ con không giả được. Thế thì con gái ở nhà nhá, con đừng đi đâu nhá. Mẹ đưa cháu đi thăm, đi hỏi chồng con đã. Không thì mẹ con mình không vác được số tiền nhiều thế này đâu. Nợ tiền to thế này thì mẹ cứ sợ lắm. Mẹ con mình kiếm hàng ngày có được 100, 200 để mua thức ăn thôi. Thế mà nói đến tiền 100 triệu thì mẹ thấy sợ lắm con ạ. Con ở nhà đừng đi chơi xa nhé. Ở nhà thôi nhé. Thế là bác đưa cháu đi xuống gặp nhé, cháu nhé. Không thì bác số tiền to thế này bác không giả được đâu cháu ạ. Đi thôi nhỉ cháu. Thế bác đi dẫn đường đi trước cháu, để cháu không biết đường anh ấy ở chỗ nào. Vâng, tít ngoài kia xa lắm cháu ạ. Con ở nhà nhé. Đi cháu ơi. Lúc cháu về cháu đi xe à? Vâng, cháu đi xe. Thế bây giờ bác đi theo xe cháu, bác chỉ đường cho cháu nhé. Vâng. Cháu không biết đường chỗ nào là Con gái ở nhà nhá. Đi đến đường rẽ thì bác hãy chỉ đường. Đây đi còn khá xa đấy cháu ạ. Đường còn đi khó nữa. khó thì không Vâng. đi xe vào được. Ở đường đi khó lắm. Vất đấy. Đi bộ đi khá xa đấy. Cháu đi không quen có đá thì cháu đi từ từ nhé.
cháu này. Đúng rồi. Đúng rồi đó. Nhà của anh ở đây à? Ông nhà con ở đây. Mẹ cái này trước không phải để phơi khô vậy. Để hết xong phơi khô để mai làm trụi mới đẹp thôi con ạ. Vâng. Không cần để cây nữa, để cây này không làm không đẹp đâu. Nó để còn làm cả cây giờ quét nó dẻo lắm. Làm cây nó mềm thôi. Vâng. Làm dưỡng bó cái này không nó lấy cây về làm nó đẹp. Cháu này đến rồi. Đấy, hai mẹ con đang ngồi kia. Vâng. Ở nhà hả bà? Bà lại lên đây làm gì? Con ở nhà. Chào chị nhé. Bà lại lên đây tìm cả người về định khuyên con trai tôi lại quay đi lấy con gái của bà. Thôi, bà cứ đi về đi. Không phải về khuyên nữa, khuyên con trai tôi đã quyết định bỏ rồi thì con trai đã bỏ rồi. Khuyên nó con trai cũng không quay lại đâu. Không phải tôi về khuyên con trai của bà là quay lại lấy con gái tôi đâu. Tôi đưa đứa cháu này về xem con rể hư này có trả được tiền lái không? Cả gốc đến lái đấy. Vì mẹ con tôi không chấp nhận đâu. Vì con trai của bà đã bỏ con gái tôi rồi, tôi không chấp nhận đâu. Bây giờ con trai tôi đã bỏ rồi, còn có tiền lái gì nào nữa? Đấy, cái số tiền trước con trai của bà ấy vay để hổ bà giả nợ đấy. Vì bà ăn chơi nhiều quá, xong bà nợ nhiều ấy. Chẳng con trai của bà vay hổ giả bà còn quên giá. Quên cái gì? Tôi có biết đâu. Tôi đã bỏ, con trai tôi đã bỏ nhau rồi thì đấy là do bà thôi chứ. Biết là có biết đâu. Đấy là con trai của bà mà vay. Đứng tên con trai của bà, bây giờ con trai của bà phải có trách nhiệm. Dạ, mẹ con tôi không biết đâu. Bây giờ cháu hỏi đi. Bác thì bác không biết nữa. Bác chỉ biết dẫn đường để đến đây thôi. Vâng. Qua thông tin là em có biết được là hai vợ chồng anh đã bỏ nhau rồi, thì bây giờ cái khoản vay ấy anh trả hay là vợ anh trả, để bên ngân hàng bọn em còn biết. Cái đấy thì trước đây thì em cũng có vay của bên ngân hàng, thì bây giờ cũng nếu chị nói vậy thì chắc sao đi hạn nộp cả gốc lẫn lãi nhỉ? Vâng, 3 tháng cũng chưa nộp lãi rồi. Dạ vâng. Rồi chị ạ, có chị thì bên đấy thì trước đây em vay ấy, thì để em trả. Vâng. Con sao ngu thế? Con nhận trả hết cái số nợ này à? Lúc gì vay thì vay chung chứ. Bây giờ phải chia đôi chứ. Hổ nhau trả chứ. Mẹ sao nói thế được? Số tiền đấy thì trước đây con vay thì cũng vay để trả nợ của mẹ kêu mà. Giờ mình vay thì mình phải trả chứ. Không được đâu, con ạ. Thôi, nói chuyện mẹ. Ôi chị ạ, Mình cái số tiền phải trả hết thì nhiều lắm chứ. tôi biết rồi. Cái số tiền thì em chậm số lãi 3 tháng ấy, thì gia đình em có chút việc thì em cũng sử dụng hết tiền rồi thì em chậm, nên chị xem nào thì để mấy hôm em gửi cả tiền gốc với cái số tiền lãi đấy xem có được không chị. Em cũng đến đây nhắc nhở anh là cái tiền lãi của anh ấy thì cũng 3 tháng rồi chưa đóng rồi, thì anh cũng cố gắng thu xếp để cho bọn em rồi ngân hàng trả sớm cho bọn em không được nợ lâu như thế anh ạ. Vâng, cái đấy thì em biết rồi. Thế em cũng đến đây là để nhắc nhở anh về cái khoản vay của anh ấy. Cũng đến hạn sang cũng đến hạn để trả cả gốc nữa ấy. Xem là anh có trả được anh trả hay là vợ anh trả, để mượn bên ngân hàng bọn em còn biết. Vâng, cái đấy thì chắc là em trả thôi chị ạ. Nhưng mà cái số gốc với sắp đến hạn đây nhỉ chị? Em cũng dạo này em cũng được để ý. Gốc của em là sang tháng. Sau tháng ạ. Vâng. Là em cố gắng thu xếp cả gốc cả lãi. Vâng, được rồi chị ạ. Đến lúc đấy em sẽ xoay sở cả gốc cả lãi nhé. Em sẽ gửi hết. Không được đâu con ạ. Gia đình cũng thu xếp thôi. Gì nữa mẹ? Thì khắc trả hết thì không được.
phải bàn lại rồi cho hai bên phải hộ nhau trả chứ. Bây giờ mình có cái gì đâu. Tài sản của mình ấy có mỗi một cái lều đây này. Thì hàng trăm triệu thì mình lấy đâu. Mình không nhận được hết đâu con ạ. Này, tôi hỏi cậu nhá. Vì cậu với con gái tôi đã ly hôn rồi. Mà cậu ra đi bàn tay trắng. Bây giờ số nợ này là cậu tính thế nào? Vì mẹ con tôi cũng không có gì đâu. Hoàn cảnh lắm. Vì mỗi hai mẹ con tôi còn già nữa. Tôi không kiếm được đồng nào đâu. Hàng ngày kiếm được 100, 200 để đêm hôm để mua thức ăn thôi. Thì cậu có giả được không? Số nợ này đây. Vâng mẹ. Số nợ đấy thì trước đây cũng con với vợ con ấy thì cũng có vay, thì cũng thời điểm đấy thì cũng vay để trả nợ cho mẹ con. Bây giờ thì con với vợ con cũng đã đi hôn rồi thì thôi, còn số nợ này thì bây giờ ấy cứ để cho hai mẹ con trả là được. Thế cái khoản nợ này cháu chấp nhận cháu giả phải không? Vâng mẹ. Khoản nợ này thì trước đây thì con vay, thì bây giờ con cũng sau này con cũng khá giả thôi mẹ. Còn cái chuyện của con với vợ con cũng đã ly hôn với nhau đấy thì cũng không liên quan đến cái chỗ vay tiền ngân hàng này nữa. Còn số tiền ngân hàng này thì cũng trước đây con vay thôi, bây giờ con cũng từ trả. Còn cái chỗ vợ con với mẹ thì con không muốn hai người phải lo lắng về những số nợ ngân hàng này đâu. Thế cháu nói như thế mới đúng chứ. Không thì chẳng nghĩa là cho hai mẹ con vác nợ cho cháu à? Đã bỏ rồi. Con để Mà vác sao nợ nói à? thế? Vâng, cái đấy con biết rồi. Cái gì cũng bảo cho con nói tôi không vác hết à? Cháu nói như thế bác mới hiểu chứ. Không thì bác không hiểu đâu. Vâng, về mẹ cứ bảo với Nhật bảo là không cần phải lo đến cái chuyện cái số tiền này đâu. Số tiền này thì trước đây con cũng vay thì lo cho mẹ con thôi, để con với mẹ con tự lo đáng để mà trả thôi mẹ. Thôi Thế là được con rồi. đừng nói Thế thế là đâu. Mình không bác hiểu khắc rồi. bác được đâu. Mẹ với Nhật ở bên đấy thì không cần phải lo lắng gì tiền nong về để trả đâu. Nhà cửa các loại gì giao cho bên đấy hết rồi. Thì mình có cái gì đâu. Mình ra bàn tay trắng này. Thì con bây giờ á, con lại ôm cả cái số nợ đấy à? Không được. Phải cho bên đấy là trả cái số ngân hàng, tiền ngân hàng. Thì bên mình đã ra bàn tay trắng thì nhà cửa các loại giao cho bên kia hết rồi. Cho vợ con hết rồi. Thì đã bỏ nhau thì mình có được cái gì đâu. Thì con ôm cả cái số nợ nữa thì lấy cái gì trả. Con tưởng là con có tiền nhiều lắm à? Con xem đây này. Cái nhà đây này. Thì con có bao nhiêu đồng lắm. Mà trả số đấy. Thôi. Bây giờ thì tốt nhất thì để bên kia trả cho cái bà này bên kia là trả thôi. Nhưng không phải gánh vác được hết đâu. Bà nói thế nào chứ? Tất cả là tại bà hết. Các con mới nợ như thế này. Bà biết chưa? Cũng tại mấy năm trước đấy. Bà ăn chơi quá nhiều. Xong bây giờ các con mới nợ nhiều như thế này. Nói bà còn chưa hiểu à? Bà còn chửi con à? Bao nhiêu lỗi, bao nhiêu nợ cũng tại bà hết. Ngày xưa ấy, mấy năm trước ấy, bà không làm như thế thì chắc các con bây giờ không sống khổ như thế đâu. Không nợ nhiều như thế đâu. Bao nhiêu lỗi cũng tại bà hết. Bây giờ bà biết chưa? Bà nói cái gì cũng tại tôi á. Không tại bà là tại ai? Đấy là tại tôi á. Cái gì cũng đổ lỗi cho tôi hết à? Không tại bà Không tại phải ai? tại tôi đâu. Cái đấy là do số phận của nó lấy không nên thì cũng đây là do số phận nó thôi. Không liên quan đến tôi đâu. Số phận á? Tôi không tin bà đâu. Ngày xưa ấy, nếu con trai nghe lời tôi ấy thì không cưới con gái của bà thì bây giờ con trai cũng không khổ như thế đâu. Nếu con trai nghe lời thì mình lấy người khác ấy thì bây giờ á thì chắc còn sướng cái gì. Bây giờ nhà thì con cháu đầy nhà thì sống chẳng hạnh phúc lắm à. Hai mẹ con bà đấy thì nghèo thì ham nhà giàu thì cứ bảo bám lấy con trai tôi. Thì bây giờ mới khổ như thế. Đâu, có phải tôi bảo con gái tôi bám lấy con trai của bà đâu. Con trai của bà
Khắc tự đi đòi bám lấy con gái tôi, xong tôi còn ngăn cản không muốn cho lấy đấy. Cuối cùng con trai của bà còn xin đi xin lại, tôi mới cho lấy, không thì tôi còn không cho lấy đâu. Lúc nào cũng nói Thế câu bây này, giờ xin đi xin là lại. lỗi tại hai mẹ con bà thôi, không phải tại tôi đâu. Bà nói thế nào chứ? Không có đâu, tại hai mẹ con người nghèo ấy, xong mới bám lấy con trai tôi, xong rồi bây giờ cho hai mẹ con tôi bây giờ cũng mới khổ theo thế này. Bà im mồm đi. Tôi nghèo, mẹ con tôi nghèo thật. Nhưng mà tôi có vào nhà bà giàu xin ăn một bát cơm nguội đâu. Bà nói câu này bà phải nghĩ lại chứ. Không nói nữa, con trai tôi cũng khổ lắm rồi. Tại con gái bà, cưới con gái bà về mới khổ như thế. Thì bây giờ thì còn tất cả tài sản ấy đã giao cho bà hết rồi. Cho là cần cái số nợ ngân hàng nữa là cũng phải giao cho con trai tôi. Thế này thì ai chịu được. Bà cứ tưởng là bà không muốn nói với tôi á. Tôi cũng chẳng muốn nói với bà đâu. Chẳng qua là cháu này bảo đưa cháu này vào hỏi thằng con rể hư này thì tôi mới đưa vào thôi, không thì còn lâu tôi mới vào đến đây. Nếu không lấy con gái bà thì con trai tôi không khổ như thế đâu. Sung sướng lắm đấy. Con gái tôi cũng thế thôi. Nếu không gặp con trai của bà, bây giờ chắc còn lấy người khác chắc còn sướng như là cái gì. Bây giờ tôi không muốn nói nhiều nữa. Cái số nợ thì giao cho hai mẹ con để trả hết đi. Thôi, mẹ nói nhiều đấy. Mẹ đi vào trong nhà đi. Mẹ cứ nói loạn hết cả người đầu ra. Thôi mẹ cứ đi về đi. Còn đấy khoản nợ đấy thì cứ để đấy. Chỉ con với mẹ con thì khá lo lắng, không xoay sở để mới trả thôi mẹ. Con nói thế thì cũng mẹ nghe thì cũng đúng thôi, nhưng mà đáng lẽ cái số nợ này con phải cho mẹ của con dạ mới đúng chứ. Đấy là mẹ của con hay đi ăn chơi mà. Nên bây giờ con mới nợ như thế mà. Con biết cái số tiền đấy thì lúc đấy ấy, con với vợ con đứng lên vay cái số tiền này ấy, thì lúc đấy là cũng chỉ là vay đi trả nợ cho mẹ con. Thì lúc đấy cũng do mẹ con chơi bời lêu lổng quá thì mới tiêu đến số tiền này. Lúc đấy thì con cũng không vay thì cũng không có chỗ nào để mà vay để trả nữa. Thì bây giờ cũng con với vợ con thì cũng ly hôn rồi. Thế thì mẹ không cần phải nghĩ đến những chỗ phải trả nợ, trả bên ngân hàng này nữa. Chỗ đấy thì mẹ cứ để con không con hát giả. Theo tôi nghĩ đấy thì cũng tại mẹ của cậu ấy hay ăn chơi nhiều. Thế bây giờ mới cho các cậu khổ thế này, nợ nần nhiều thế này. Bà nói thế nào đây? Nói thế nào? Bà có thấy tôi đi ăn chơi lúc nào? Tôi nghĩ là tại bà hết. Bây giờ các con mới nợ nần nhiều thế này. Tôi có ăn chơi thế nào đâu bà thấy không? Không ăn chơi à? Tôi lúc đấy tôi chỉ lúc thì tôi chỉ vay một tí tiền về dùng thôi. Mà nói cái gì mà tôi đi ăn chơi và hết tiền nhiều thế? Bà có nhớ không? Lúc bà ăn chơi ấy, bà còn mặc váy, khoác cái túi nữa. Còn đến đây, lúc đấy hai mẹ con ở đây, bà còn múa thế này đây, bà nhớ không? Lúc đấy tôi sung sướng mặc kệ tôi chứ. Đấy, lúc đấy chẳng ăn chơi à? Lúc đấy chẳng ăn Tôi chơi cũng à? cần bà về đây không? Mà Khổ là nói khổ, bây giờ không khổ nói được kia các đâu. con rồi. Bây giờ bà còn cái à? Suốt ngày ăn chơi, đòi ăn thì đòi ăn tốt, ăn ngon. Bây giờ để cho các con gánh vác cái số nợ nhiều thế này. Bây giờ không nói nhiều nữa. Tất cả là cái số tiền là giao cho hai mẹ con đấy. Tôi không biết đâu. Thôi bây giờ hai mẹ đừng nói nhiều nữa. Thôi chị ạ. Còn cái số nợ của em, nợ bên ngân hàng của bên chị ấy, thì bây giờ cả gốc lẫn lãi nữa. Chị bảo 1 tháng thôi thì được rồi. Thì em sẽ cố gắng sắp xếp để đủ để trả cho bên ngân hàng của chị. Còn bây giờ thì chị cứ đi về đi. Vâng. Thì hôm nay tôi cũng đến đây để nhắc cho anh biết vậy, xong có gì thì gia đình anh thu xếp là để trả gốc cả lãi cho ngân hàng của tôi. Thế thì tôi cũng đến đây tôi cũng bảo anh như thế là bây giờ tôi cũng xin phép về nhé. Vâng, được rồi. Chị cứ đi về. Vâng, tôi cứ về. Thôi mẹ. Giờ mẹ muốn đi về. Còn số lãi nợ ngân hàng với lại ấy thì
con các thứ xếp dần để con trả cho mẹ để về cứ về bà với Nhật bảo là không cần phải lo về những cái khoản nợ đấy đâu. Bây giờ cậu đã nói như thế là tôi cũng yên tâm rồi. Tôi sẽ về tôi sẽ bảo con gái tôi. Vâng. Không phải Đi lo nữa. về đây. Thế tôi xin phép cậu tôi đi về nhá. Vâng. Không muốn nhìn rồi, đi nhanh một tí nào. Đứng đây lử lử làm gì? Con còn đứng đấy à? Chưa vào nhà. Dạ là gì? Quát cái gì à? Còn nợ đấy cũng đều do mẹ mà ra, còn do ai nữa? Trước đây thì cứ đi vay mượn hoặc chơi bời cho lắm vào. Bây giờ ấy, nợ cả đống ngân hàng kìa. Giờ đổ tội người này người nọ. Giờ ai trả? Thế nở đấy có phải mẹ vay đâu? Thì cha mẹ, do mẹ nợ sao là không có tiền trả thì hai vợ chồng con phải đi vay để trả nợ cho mẹ chứ. Thế bây giờ mẹ còn bảo là không vay trả nợ cho mẹ thì vay cho ai? Tôi có nói nhiều đấy. Mẹ đi tìm việc gì làm đi. Lúc đấy chắc có con vay thì tổ tiên nhân tạo có phải của mẹ đâu. Có phải cái chỗ đấy đâu. Mẹ đi hỏi rồi, cả đứa cháu về khu trên lái nữa, hỏi bảo là con bảo là nó nhận trả rồi, mà cái bà nó lại không chịu nhận, bắt mẹ con mình hồi giảm một nửa. Nhưng mà chồng con đã nó tuy rằng nó ly hôn thật nhưng mà nó vẫn còn nghĩ lâu dài ấy. Nó còn bảo là cái đấy là con vai con tự giả và con ơi, không phải nghĩ nhiều đâu. Con nghĩ con định hổ chồng con giả, không phải là hổ dạ đâu. Chồng con đã tuy rằng ly hôn con thật nhưng mà nó dặn mẹ rồi, bảo mẹ về cứ bảo con không phải giả đâu. Nó bảo là chắc là bà mẹ chồng của con ấy nó khắc từ giả một phần, không thì cái đấy là lỗi của cái bà mẹ chồng của con thôi. Nó đi chơi nhiều quá, xong mới nợ nhiều, cái con mới đi vai về hổ bà giả. Bây giờ cho cái bà kia khắc giả nó mới biết, không thì nó không biết là cái tiền là có giá trị như thế đâu. Chồng con đã giả như thế rồi, con không phải bộ lo đâu. Rồi ra mình mình lo làm gì? Tại bà kia nó thích ăn chơi lắm, nó mới nợ nần nhiều lắm. Mình có phải là mình vai đâu, mình đi chơi bời đâu mà mình nợ đâu. Đấy là tại cái bà kia đi chơi nhiều quá, nó khắc nợ, nó khắc phải tự giả một phần chứ. Tuổi mà gì mà mẹ con mình giả, mẹ con mình có tiền đâu mà giả, không phải nghĩ nhiều đâu. Ngồi đây, ngồi đi con. Con không phải nghĩ nhiều đâu nhá. Con không phải lo đâu. Cái bà kia khắc tử kiếm tiền mà giả, mình lo cho nó làm gì? Không lo đâu, chả lo làm cái gì, mẹ cũng không lo đâu.